Bạn từng buồn đến mức chỉ muốn biến mất khỏi cuộc đời chưa? Có những đêm ngồi nhìn khoảng tối trước mặt mà thấy tâm mình rỗng như một căn phòng không còn tiếng thở. Nếu đã từng trải qua những khoảnh khắc đó thì bạn không hề cô đơn đâu. Bởi vì phía sau mỗi gương mặt bình thản ngoài đời luôn giấu một nỗi buồn mà không phải ai cũng dám nói ra. Có những ngày bạn mệt đến mức không còn sức để than thở. Bạn cười với mọi người nhưng trong lòng lại như một cơn mưa dài không tạnh. Bạn muốn mạnh mẽ nhưng trái tim cứ mềm ra từng đoạn. Và bạn muốn đứng dậy nhưng đôi chân lại nặng như đang bị trói bởi những suy nghĩ chẳng thể dừng được. Tâm của người đang buồn thật sự giống như chiếc đèn lồng nhỏ trong đêm gió. Ánh sáng vẫn còn đó nhưng run rẩy. Chỉ cần một hơi thở bình yên thôi, nó sẽ đứng vững lại và soi sáng được cả một góc trời trong lòng bạn. Lời dạy của Phật không phải là những triết lý xa vời chỉ dành cho người có căn cơ, mà là chiếc phao được ném xuống cho những ai đang thật sự chìm vào nỗi khổ của chính mình. Là bàn tay nhẹ nhàng đỡ lấy tâm bạn trong những lúc tưởng như không còn ai hiểu được mình nữa. Là con đường giúp bạn nhìn lại nỗi buồn bằng một đôi mắt mới, để thấy rằng hóa ra mình chưa từng bị bỏ rơi. Và nếu bạn cho tôi thời gian để đồng hành cùng bạn trong bài giảng này, tôi hứa rằng bạn sẽ nhận được điều mà bạn đang tìm kiếm suốt bao lâu nay. Đó là một cách nhìn mới để hiểu vì sao bạn buồn, một cách thở để làm dịu nó, và một cánh cửa để bước ra khỏi những ngày dài chỉ toàn mệt mỏi. Bạn sẽ biết vì sao Phật dạy rằng nỗi buồn không phải kẻ thù, mà là tín hiệu để bạn tỉnh thức. Bạn sẽ biết cách buông những điều làm mình đau và biết cách đứng dậy từ chính nơi mình từng gục xuống. Trước khi vào nội dung chính, tôi mời bạn cùng nghe qua một câu chuyện đời thường. Hy vọng bạn sẽ tìm được giá trị bài học trong đó. Trời đầu thu, trong ngôi làng nhỏ bên triền núi, Nam ngồi một mình dưới gốc cây đào rụng lá, ánh mắt nặng trĩu như mang cả nỗi đời. Gió thổi làn tóc dài của Hương. Cô tiến lại gần, nhìn Nam bằng ánh mắt lo lắng nhưng nhẹ nhàng. Hương hỏi vì sao Nam cứ trốn tránh mọi người, còn Nam chỉ im lặng, đôi vai run nhẹ như đang mang một vết thương không thể nói. Cả ngôi làng xì xào rằng Nam đã mất hết vốn liếng sau một vụ đầu tư sai lầm, khiến gia đình lâm vào cảnh nợ nần. Nam tránh ánh mắt của người đời, cảm thấy mình như kẻ thất bại, không xứng đáng đứng giữa cuộc sống này. Hương đặt tay lên vai Nam rồi nói rằng có nơi muốn đưa anh đến, nơi có thể khiến lòng anh nhẹ lại. Con đường mòn dẫn họ lên ngọn núi sương mỏng, nơi có một am nhỏ bên vách đá, khói hương tỏa nhẹ như mây. Nam bước vào, thấy vị sư già đang ngồi bên chén trà, ánh mắt sáng mà hiền như nhìn xuyên nỗi buồn của anh. Vị sư mời Nam ngồi xuống mà không hỏi điều gì, chỉ đặt trước mặt anh một tách trà nóng. Hương đứng bên ngoài, lặng lẽ nhìn qua khung cửa, mong Nam sẽ tìm được câu trả lời anh cần. Nam nâng tách trà, hơi nóng làm đôi tay lạnh giá của anh ấm lên, nhưng lòng vẫn nặng như đeo đá. Cuối cùng Nam khẽ nói: "Con đã mất tất cả, con thấy mình không còn giá trị." Vị sư im lặng, nhặt một chiếc lá vàng trước mặt và đặt lên tay Nam. Ngài hỏi: "Con thấy chiếc lá này nặng không?" Nam lắc đầu: "Dạ không, nó rất nhẹ." Vị sư mỉm cười: "Nhưng nếu con cứ giữ nó trong tay mãi, cánh tay con sẽ mệt. Buồn phiền cũng như thế." Nam cúi đầu, nhận ra lòng mình đã ôm nỗi buồn quá lâu. Vị sư đứng dậy, dẫn Nam ra phía sau am, là nơi có một dòng suối trong xanh chảy qua đá. Ngài múc một gáo nước rồi đổ xuống đất. Nước thấm vào cát và biến mất. Ngài nói nỗi buồn cũng vậy, nếu con để nó đi, nó sẽ tan. Chỉ khi con níu, nó mới ở lại. Nam nhìn theo dòng nước, lòng dâng lên sự thấm thía. Vị sư hỏi: "Con buồn vì mất tiền hay buồn vì nghĩ mình là kẻ thua cuộc?" Nam sững người vì chưa bao giờ tự hỏi điều đó. Hương vào đứng cạnh Nam, khẽ nói người ta thương anh vì anh tử tế, không phải vì tiền. Nước mắt Nam rơi, không phải vì đau, mà vì nhận ra mình đã tự đánh giá bản thân quá thấp. Vị sư nhìn Nam: "Con có thể mất tài sản, nhưng đừng bao giờ mất lòng tự trọng và lòng tốt của con." Gió núi thổi lên, làm tà áo của Nam và Hương tung nhẹ, như giải thoát cả những nỗi buồn trôi xa. Vị sư đưa Nam một chiếc chổi trên. Ngài bảo: "Hãy quét sân am giúp ta. Khi tâm con bận rộn vì điều thiện, nỗi buồn sẽ không còn chỗ để bám." Nam cầm chổi,
quét từng bước chậm rãi nhưng chắc chắn. Hương đứng nhìn, thấy trong từng cử động của Nam đã có sự bình yên trở lại. Gió cuốn lá vàng bay, và mỗi lần Nam quét sạch, tâm anh cũng nhẹ thêm một phần. Vị sư ngồi bên hiên, nhắm mắt thiền định, như đang lắng nghe sự chuyển hóa của con người trước mặt. Nam dừng lại và hỏi: "Thưa thầy, con phải làm sao để hết buồn?" Vị sư mở mắt: "Đừng chạy trốn nỗi buồn. Hãy nhìn thẳng vào nó, chấp nhận nó, và rồi buông nó." Nam nắm chặt cán chổi, như nắm lấy một niềm tin mới. Hương tiến lại gần, khẽ nói: "Anh không một mình." Nắng chiều phủ lên hai người, khiến cả khung cảnh trở nên ấm áp đến lạ lùng. Vị sư chỉ vào rặng núi xa: "Con thấy không, mặt trời vẫn mọc dù đêm dài thế nào." Nam mỉm cười lần đầu tiên sau nhiều tháng. Rồi họ cùng nhau đi xuống núi. Con đường đẹp và sáng hơn lúc đi lên. Nam nói Hương rằng hóa ra anh buồn vì anh sợ mình không đứng dậy nổi. Hương đáp: "Nhưng anh đã đứng dậy rồi đấy thôi." Dưới chân núi, trẻ con chạy đùa, người già cười nói, cuộc sống vẫn tiếp tục như dòng chảy không ngừng. Nam nhìn lại đôi tay mình, thấy chúng không còn run rẩy nữa. Anh hít một hơi thật sâu, để gió mang nốt những mảnh buồn cuối cùng rời khỏi ngực. Hương nhẹ nhàng nắm tay Nam như trao thêm một phần sức mạnh. Nam nói: "Anh hiểu rồi. Không phải cuộc đời buồn, mà là anh cứ ôm buồn trong lòng." Hương gật đầu: "Từ hôm nay, hãy sống như nước suối mà thầy đã dạy, chảy và buông." Hai người bước đi giữa hoàng hôn, màu trời đỏ cam phản chiếu trên áo của họ. Bình yên không phải đến từ tránh né, mà từ buông xả. Và Nam biết cuộc đời mình đã thật sự thay đổi. Này bạn ơi, một chiếc lá rất nhẹ, nhưng nếu giữ trong tay mãi, cánh tay vẫn sẽ mỏi. Nỗi buồn cũng vậy, không phải vì nó lớn, mà vì ta ôm quá chặt. Hãy để nó rơi xuống đúng lúc. Nam thất vọng không phải vì mất tiền, mà vì tưởng mình không còn giá trị. Nhưng người ta yêu mến ta vì nhân cách, chứ không phải vì những gì ta sở hữu. Trong cuộc sống cũng vậy. Hãy nhớ, điều quý nhất là tâm mình, không phải ví tiền của mình. Càng chống lại, nó càng mạnh. Càng trốn tránh, nó càng bám theo. Phật dạy phải nhìn thẳng vào nỗi buồn, thừa nhận nó đang có mặt, rồi buông nó như buông một viên đá nặng xuống lòng suối. Nam quét sân am, và từng động tác đơn giản giúp anh bình tâm trở lại. Trong đời sống này cũng vậy. Hãy để đôi tay bận rộn với những điều lành như giúp người, làm việc tốt, chăm sóc gia đình, gieo thiện ý. Tâm lành thì lòng tự khắc nhẹ. Thất bại chỉ là một chương của cuộc đời, không phải cái kết. Không có đêm nào dài mãi, và mặt trời luôn mọc đúng giờ. Điều quan trọng là chúng ta đứng dậy và bước tiếp. Hương không giải quyết nỗi buồn thay Nam, nhưng cho anh bờ vai để đứng vững. Bạn cũng thế, khi gặp trường hợp tương tự như thế này, hãy tìm một người biết lắng nghe, hoặc trở thành người như vậy cho ai đó. Phật dạy sống như dòng suối chảy, ôm lấy mọi thứ rồi buông mọi thứ. Chỉ khi ta nhẹ, ta mới đi xa hơn. Hãy đi cùng tôi từng phút một, bởi vì chỉ cần lỡ mất một đoạn nhỏ thôi, bạn có thể bỏ qua mấu chốt giúp cuộc đời mình thay đổi. Và khi bạn sẵn sàng mở lòng thêm một chút nữa, chúng ta sẽ cùng bước vào hành trình đầu tiên, nơi bạn sẽ hiểu rằng nỗi buồn không phải là dấu chấm hết, mà chỉ là khởi đầu của một hành trình trở về với bình an mà bạn xứng đáng có được. Nỗi buồn không phải là kẻ thù, chỉ là tín hiệu tỉnh thức. Có những nỗi buồn tưởng như muốn nhấn chìm bạn xuống tận đáy, nhưng chính khoảnh khắc bạn tưởng mình sắp gục lại là khoảnh khắc tâm bắt đầu cựa mình để thức dậy. Nỗi buồn không đến để kết thúc bạn đâu, nó đến để gọi tên bạn một lần nữa, để nhắc rằng bạn đã đi quá xa khỏi nơi mình thuộc về. Và chỉ khi bạn đủ lặng để nghe, bạn mới biết rằng nỗi buồn ấy đang muốn dẫn bạn trở lại với chính mình. Nỗi buồn thật ra không phải kẻ thù của bạn. Nó không xuất hiện để làm bạn vỡ nát hay suy sụp. Nó đến như một người bạn khó tính, nói với bạn bằng cách riêng của nó rằng bạn đang lệch khỏi con đường của tâm, đang sống quá xa với những gì mình thật sự cần, giống như một cơn đau nhẹ trên cơ thể. Không phải để làm bạn sợ, mà là để chỉ cho bạn thấy nơi nào đang cần được chữa lành nhất. Khi bạn biết nhìn nỗi buồn như một tín hiệu thay vì tai họa, bạn sẽ thấy nỗi buồn bỗng trở nên mềm hơn theo cách rất lạ. Hình ảnh nỗi buồn cũng giống như tiếng chuông vang lên trong màn sương sáng sớm,
Không có âm điệu nào gấp gáp, chỉ có sự trong trẻo nhẹ nhàng, đánh thức người đang lạc trong những suy nghĩ rối ren của chính mình. Nó gọi bạn quay về, gọi bạn dừng lại, gọi bạn nhìn xuống lòng mình để thấy điều gì đó đã bị bỏ quên quá lâu. Tiếng chuông ấy không hối thúc, không ép buộc, nó chỉ vang lên rồi lắng xuống. Và trong khoảnh khắc ấy, bạn nhận ra mình không còn trốn được nữa. Trong nỗi buồn luôn có nhân duyên, có vô thường và có bài học dành cho bạn. Đúng như lời Phật dạy rằng, mọi cảm xúc đều có lý do để xuất hiện. Không có gì đến mà không mang theo một thông điệp. Không có giọt nước mắt nào rơi xuống mà không gieo mầm cho một sự thay đổi bên trong. Vô thường giúp bạn hiểu rằng nỗi buồn không ở lại mãi. Nhân duyên cho bạn biết vì sao nó đến, và bài học giúp bạn bước ra khỏi nó bằng một tâm hồn trưởng thành hơn. Khi bạn thấy được điều này, bạn sẽ không còn sợ nỗi buồn như trước nữa. Hãy thử lắng nghe nỗi buồn của mình một lần, như lắng nghe tiếng gió trên mái nhà. Bạn sẽ nhận ra rằng nó đang chỉ cho bạn thấy điều gì đó quan trọng. Có thể là một giới hạn đã bị vượt quá, một kỳ vọng đặt sai chỗ, hay một ước mơ bị bỏ quên. Nỗi buồn là tấm gương phản chiếu sự thật trong lòng bạn. Và khi dám nhìn vào tấm gương ấy, bạn mới biết mình đang thiếu điều gì nhất. Và khi bạn càng hiểu nỗi buồn, bạn càng hiểu rằng nguồn gốc của mọi cảm xúc đều nằm trong tâm mình. Không phải hoàn cảnh, không phải người khác, không phải cuộc đời đối xử tệ với bạn, mà là tâm mình đang bị kéo đi bởi những mong cầu không thành, những tổn thương chưa lành, những ký ức chưa buông được. Đó chính là lý do để bước sang chương tiếp theo. Bởi muốn hiểu nỗi buồn, trước hết bạn phải hiểu chính tâm mình đang vận hành thế nào. Và khi nhìn thấu được tâm, bạn sẽ biết cách mở cánh cửa đưa mình ra khỏi nỗi buồn một cách nhẹ nhàng nhất. Trước khi vào phần tiếp theo, tôi mời nghe qua một câu chuyện có thật tại Việt Nam. Cách đây 8 năm trước, lúc tôi đang công tác và đã chứng kiến rằng ở miền Tây có một cậu thanh niên tên Tư Bình sống trong một căn nhà nhỏ bên mé sông Hậu. Mỗi buổi sáng, cậu đều chèo chiếc ghe nhỏ ra giữa dòng nước để thả lưới kiếm cá. Cuộc sống bình dị, nhưng nhiều hôm lại chất đầy những muộn phiền khó nói. Có lần Tư Bình mất trắng cả buổi đi lưới vì trời trở gió. Ghe bị nước cuốn xoay vòng như chong chóng. Cậu bực đến đỏ mặt, rồi cầm mái chèo đập xuống ghe, làm mấy con cá trong rổ giật mình nhảy tung tóa, khiến cậu trượt chân té luôn xuống nước. Cảnh tượng nhìn vừa tội vừa mắc cười, đến mức mấy bà bán cá gần đó phải che miệng cười khúc khích. Một hôm khác, khi đang ngồi vớt bèo dạt vào mạn ghe, Tư Bình nghe tiếng ai đó khóc nức nở ở bờ sông. Cậu ghé lại xem thì thấy bà Năm hàng xóm đang ngồi thẫn thờ, hai tay ôm cái quần áo cũ của Năm đã mất từ năm trước. Bà nói trong tiếng nấc rằng mỗi lần tới ngày giỗ ông là bà lại thấy lòng trống rỗng, như có cơn gió lùa qua căn nhà và cuốn hết hơi ấm đi mất. Còn Tư Bình thì đứng nghe mà ngập lòng thương, bởi cậu cũng đang mang trong lòng nỗi buồn của riêng mình. Nỗi buồn vì cha mẹ cãi nhau suốt ngày, vì cậu cảm thấy mình cố gắng bao nhiêu cũng chưa bao giờ đủ. Chiều hôm đó, mây kéo xám cả khúc sông, gió thổi mạnh làm mặt nước lăn tăn. Tư Bình quyết định chèo ghe sang chùa Cồn để tìm sự bình yên. Ngôi chùa nhỏ nằm trên một gò đất cao, xung quanh trồng toàn là hoa sen. Bước vào sân chùa là nghe mùi khói nhang thoang thoảng, tiếng chuông vọng ra từ chánh điện, nghe như đang gọi tên mình. Thầy trụ trì thấy cậu thanh niên mặt buồn rười rượi thì mỉm cười hiền, hỏi bằng giọng chậm rãi: "Con mang trong lòng chuyện gì mà nhìn như trời sắp đổ mưa vậy?" Tư Bình nghe vậy thì bật cười một cái thật nhẹ, nụ cười mà lâu rồi cậu mới cảm được. Cậu ngồi xuống kể hết mọi chuyện, từ chuyện đi lưới bị gió quật, chuyện té xuống sông quê, đến chuyện nhà cửa không yên, kể cả chuyện buồn không gọi thành tên được. Thầy lắng nghe hết rồi chỉ tay ra mặt sông phía xa, nơi ánh chiều đang phản chiếu lung linh. Thầy nói rằng: "Con thấy mặt nước ngoài kia không? Lúc gió nổi thì sóng lớn, lúc trời yên thì nước phẳng. Tâm mình cũng vậy, khi một chuyện buồn kéo đến là nó khuấy lên mọi thứ bên trong. Nhưng nước dù bị khuấy đến đâu rồi cũng lắng lại, con chỉ cần để cho lòng mình có thời gian." Tư Bình nghe mà thấy nhẹ người, như vừa đặt xuống bao gánh nặng. Trên đường chèo ghe về, trời bất ngờ đổ mưa rào. Nhưng kỳ lạ là Tư Bình lại không hề khó chịu. Cậu đưa tay ra hứng từng giọt mưa rồi cười một mình giữa sông. Bởi cậu chợt nhận ra rằng mình đã khóc vì những chuyện không đáng quá lâu rồi. Và cũng vì cậu nhớ lời thầy nói lúc chia tay rằng
Có những nỗi buồn đến để dạy mình lớn lên, không phải để làm mình ngã xuống. Câu chuyện nhỏ ở miền Tây ấy có thể giống với điều mà ai đó đang trải qua. Đôi khi cuộc đời quăng vào ta vài cú té bất ngờ, vài trận gió làm ta xoay vòng, vài mất mát khiến lòng rỗng toát. Nhưng nỗi buồn không bao giờ đến để phá mình đâu. Nó chỉ đến để nhắc rằng mình cần chậm lại, cần lắng nghe, cần hiểu mình hơn. Giống như tiếng chuông trong sương đánh thức người lạc. Nếu ta biết lắng lại một chút, nhìn sâu vào cảm xúc của mình, ta sẽ thấy nỗi buồn chỉ là cây đèn lồng rung nhẹ trong gió. Và chỉ cần một hơi thở bình yên, nó sẽ sáng trở lại, đủ để soi đường mình đi tiếp. Vậy bạn có bao giờ bạn tự hỏi, vì sao chỉ một chuyện nhỏ thôi cũng đủ làm lòng mình rối tung lên chưa? Có khi đang yên đang lành mà tâm lại nổi bão chỉ vì một ánh nhìn hay một câu nói vụn vặt. Điều đó không phải vì cuộc đời quá khắt khe đâu, mà vì bên trong bạn đang có một dòng nước bị khuấy mà bạn chưa kịp nhận ra. Trong chương tiếp theo này, bạn sẽ hiểu được vì sao tâm loạn thì sinh phiền não, và vì sao chỉ cần làm tâm mình tĩnh lại một chút thôi, an lạc sẽ trở về như mặt nước sau cơn gió. Hãy ở lại, vì đây có thể là khoảnh khắc thay đổi cách bạn đối diện với cuộc đời. 2. Tâm loạn sinh phiền não, tâm tĩnh sinh an lạc. Như chúng ta đã biết, tâm người một khi xao động sẽ kéo theo muôn vàn phiền não, giống như mặt nước vừa bị khuấy lên. Bầu trời dù trông đến đâu cũng không thể yên bóng. Có những nỗi buồn không lớn vì hoàn cảnh, mà lớn vì chính tâm mình cứ chạy theo nó, ôm chặt nó, cho nó quyền trú ngụ trong lòng. Và rồi càng muốn thoát ra lại càng bị cuốn sâu vào, cứ như đứng giữa dòng nước xoáy, càng vùng vẫy càng mệt mỏi. Nỗi buồn thật ra không lập tức khiến ta gục ngã. Nó chỉ bắt đầu khuếch đại khi tâm ta vọng động, khi ta để ý nghĩ chạy lung tung, tự tạo ra những câu chuyện không có thật, tự diễn giải mọi thứ theo hướng nặng nề, khiến trái tim thêm một lớp chật chội. Tâm loạn thì chuyện nhỏ cũng hóa lớn, lời nhẹ cũng hóa đau, một ký ức cũ cũng đủ làm mình mất ngủ cả đêm dài. Nhưng nếu ta biết dừng lại chỉ một thoáng thôi, để nhìn nỗi buồn như nhìn đám mây trôi qua bầu trời, không níu, không xua, không gồng mình chống lại, ta sẽ nhận ra nó cũng có điểm dừng của riêng nó. Không có nỗi buồn nào tồn tại mãi nếu ta không nuôi dưỡng nó mỗi ngày. Không có vết thương nào không thể lành nếu ta cho nó khoảng thở. Hãy thử quan sát nỗi buồn bằng đôi mắt tỉnh thức. Chỉ nhìn nó đang sinh ra trong lòng mình, đang di chuyển trong mình, đang tan dần trong mình, thay vì ôm chặt và gắn nhãn nó thành một phần của bản thân. Khi quan sát, ta đứng ngoài nó. Khi đứng ngoài nó, ta không còn bị nó lôi kéo. Cũng như mặt nước, chỉ cần không khuấy lên nữa, bầu trời sẽ tự phản chiếu trở lại, trong trẻo như vốn dĩ. Mỗi người đều có những ngày trái tim nặng như đá, nhưng cũng chính trong những ngày đó, ta có cơ hội học được cách lắng lại, học cách ngồi với chính mình, nhìn lại những gì đang rối ren trong lòng mà bấy lâu ta luôn né tránh. Sự tĩnh lặng không phải là không có âm thanh, mà là ta không còn bị âm thanh ấy làm xao động. Sự an lạc không phải là không còn nỗi buồn, mà là ta không để nỗi buồn dẫn dắt cuộc đời. Khi tâm tĩnh, mọi thứ trở về đúng chỗ, lời nói nhẹ đi, ánh nhìn mềm lại, nỗi buồn bớt sắc cạnh. Khi tâm tĩnh, ta không còn chạy theo cảm xúc, mà biết quay về, biết đặt tay lên ngực và hỏi lòng mình đang cần điều gì. Và càng tĩnh, ta càng thấy những phiền não thật ra chỉ là khách ghé thăm, đến rồi đi, không phải điều gì ta phải giữ. Chữa lành không bắt đầu từ việc xóa đi nỗi buồn, mà bắt đầu từ việc nhìn nó bằng sự dịu dàng. Chữa lành không bắt đầu từ việc cố tỏ ra mạnh mẽ, mà bắt đầu từ sự chân thật với cảm xúc của chính mình. Khi ta biết nhìn lại nội tâm, biết soi rọi lại những khúc quanh từng khiến mình đau, ta mới hiểu điều gì đang làm mình vướng, điều gì đang làm mình sợ, điều gì đang khiến mình bất an. Và rồi từ đó, ta học được cách bước đi nhẹ hơn, thương mình nhiều hơn, không còn ép mình mạnh mẽ một cách gượng gạo. Khi biết nhìn lại chính mình, hành trình chữa lành mới thật sự bắt đầu. Như mặt nước chỉ cần ngừng khuấy, bầu trời sẽ tự hiện hình. Ta cũng vậy, chỉ cần lắng lại một chút thôi, an lạc vốn đã có sẵn trong lòng. Sau đây, tôi xin mời bạn cùng tôi lắng nghe qua một câu chuyện. Có lẽ trong câu chuyện này lại làm thay đổi cuộc đời bạn. Ngày xưa trên một ngọn núi nhỏ, có một chú tiểu tên An.
Chú nổi tiếng vì làm việc gì cũng hấp tấp. Khi quét sân thì quét thật nhanh, khi tụng kinh thì tụng như chạy đua, còn khi buồn thì buồn như thể cả thế giới đang chống lại mình. Sư thầy thường nhìn chú rồi bật cười nhẹ, nhưng không nói gì. Một hôm, khi trời vừa tối, An ngồi bên hiên chùa và than thở đủ điều. Nào là mệt mỏi, nào là buồn vô cớ, nào là chẳng hiểu vì sao tâm mình cứ rối như tơ vò. Đúng lúc ấy, gió thổi mạnh, chiếc chén nước trước mặt chú rung lên rồi đổ nhào xuống đất. An hoảng hốt nhặt chén lên thì thấy trong đáy chén còn sót lại một ít nước đục đục. Chú chau mày nghĩ rằng có lẽ chén đã bẩn. Sư thầy bước đến, nhìn chú và nói: con thử để chén xuống đất, rồi ngồi chờ xem nước ấy thay đổi thế nào. An nghe lời dù chẳng hiểu gì. Một lúc sau, khi gió dừng lại, nước trong chén lắng xuống, đục biến thành trong. Chú ngạc nhiên bật thốt lên: thầy ơi, con đâu làm gì đâu mà nước lại trong. Sư thầy mỉm cười hiền: vì con không động vào nó nữa. Tâm con cũng giống như chén nước, càng khuấy, càng đục, càng loạn, càng đau. Chỉ cần ngồi lại với chính mình, để mọi cảm xúc lắng xuống, con sẽ thấy điều gì thuộc về mình, điều gì chỉ là cơn gió thoảng qua. Nghe xong, An bật cười vì nhận ra suốt thời gian qua mình cứ chạy theo cảm xúc như chạy theo một con chim không bao giờ bắt được. Đêm ấy, chú ngồi lâu hơn mọi ngày, không tụng kinh, không nghỉ ngơi, mà chỉ thở. Và trong khoảnh khắc đó, chú cảm nhận được một sự an lạc rất lạ đang lan nhẹ trong lòng. Bài học của chú An thật đơn giản: tâm tỉnh thì an, tâm loạn thì khổ. Chỉ cần dừng lại đúng lúc, đường về bình yên tự mở ra. Phần lớn nỗi buồn và áp lực mà ta đang mang không đến từ cuộc đời, mà đến từ chính tâm mình cứ khuấy lên không ngừng. Giới trẻ hôm nay cứ sống nhanh, nghĩ nhanh, cảm xúc thay đổi cũng nhanh. Chỉ một điều nhỏ thôi cũng đủ khiến lòng rối bời. Có những nỗi buồn không đến từ hoàn cảnh, mà đến từ việc ta nắm quá chặt những thứ lẽ ra, phải để nó tự trôi theo lẽ vô thường. Tâm loạn khiến ta khổ một lần, nhưng chấp trước khiến ta khổ thêm nhiều lần nữa. Và chính từ đây, hành trình bước vào chương tiếp theo bắt đầu, nơi ta sẽ nhìn sâu hơn vào gốc rễ của nỗi buồn, hiểu vì sao có những thứ càng giữ càng đau, càng cố càng mất, càng muốn càng không thành. Trong chương này, ta sẽ học cách nhận ra đâu là điều cần buông, đâu là điều cần giữ, đâu là cảm xúc nhất thời, và đâu là sự thật đã bị che mờ bởi tâm vọng động. Đây không chỉ là bài học về vô thường, mà còn là bài học giúp ta biết sống nhẹ nhàng hơn, thương mình hơn, và trưởng thành từ những điều tưởng chừng như rất nhỏ. Nếu bạn đã từng mệt vì bám víu vào điều gì đó đã không còn thuộc về mình, thì chương này sẽ giúp bạn tìm lại lối thoát. Hãy bước vào một cách nhẹ nhàng, vì có thể chỉ một ý niệm thôi cũng đủ mở cánh cửa bình an mà bạn tìm kiếm bấy lâu. 3. Nguyên nhân sâu nhất của buồn là nắm quá chặt những thứ vốn vô thường. Này bạn, nỗi buồn không phải vì cuộc đời quá khắc nghiệt, mà vì ta cứ nắm quá chặt những thứ vốn không thuộc về mình. Càng giữ càng đau, càng muốn càng tuột khỏi tay. Giống như khi bạn cố nắm một bông tuyết, càng siết chặt, nó càng tan nhanh, để lại trong lòng chỉ còn cảm giác trống rỗng và hụt hẫng. Cuộc đời này vốn được tạo nên từ những điều thay đổi. Người đến rồi đi, cảm xúc sinh rồi diệt. Những điều ta tưởng sẽ ở lại, mãi hóa ra chỉ là khách lạ ngang qua đời. Phật dạy rằng mọi sự đều như mây bay, không ai có thể bắt mây đứng yên, không ai có thể giữ mãi một khoảnh khắc, một con người hay một cảm xúc đã đến lúc phải rời đi. Nhưng ta lại cứ muốn chống lại sự thật ấy, muốn điều gì đẹp phải ở lại, muốn điều gì mình yêu phải giữ bên mình, dù chỉ bằng sự cố chấp. Cũng chính sự cố chấp ấy khiến nỗi buồn trở nên nặng hơn, lâu hơn, sâu hơn trong lòng. Điều khiến ta mệt không phải là mất, mà là không chấp nhận rằng mất là một phần của đời. Điều khiến ta tổn thương không phải là thay đổi, mà là không chấp nhận rằng thay đổi là lẽ thường tình. Ta cứ níu một cánh cửa đã khép, mong nó mở lại, trong khi cánh cửa dành cho mình thì đang đợi ở phía trước. Nếu bạn muốn hết buồn, bạn cần học một nghệ thuật rất khó nhưng rất giải thoát. Đó là nghệ thuật buông. Buông không phải là bỏ mặc, càng không phải là trốn chạy, mà là trả mọi thứ về đúng vị trí của nó. Khi biết buông, tâm nhẹ lại, lòng mềm lại, và những điều tốt đẹp sẽ có chỗ để trở về.
để bạn hiểu tại sao thứ mình giữ càng chặt lại càng không thể giữ, và tại sao chỉ khi buông đúng cách, cuộc đời mới thật sự mở ra một hướng bình yên hơn. Hãy đi tiếp, vì chỉ cần thay đổi một niệm thôi, bạn sẽ thấy mình bước vào một thế giới nhẹ nhàng hơn rất nhiều. 4. Buông xả không phải mất đi, mà là trở về với chính mình. Buông xả không phải là buông bỏ tất cả rồi trốn tránh đời, cũng không phải là buông trong thất vọng hay bất lực. Buông xả theo tinh thần Phật dạy là đặt xuống những gánh nặng không cần thiết để lòng mình có chỗ thở. Buông để nhẹ, chứ không phải buông để bỏ cuộc. Buông để trở về với sự bình an vốn có trong tâm, chứ không phải để đánh mất bản thân. Con đường này không dễ, nhưng lại là con đường duy nhất giúp ta đứng thẳng giữa đời, không bị cảm xúc kéo nghiêng và không bị khổ đau kéo xuống. Hãy hình dung bạn đang mang trên lưng một chiếc ba lô quá nặng, càng đi càng mệt, càng cố gắng càng đau lưng. Chỉ cần đặt ba lô xuống thôi, cơ thể lập tức nhẹ lại, lưng tự nhiên đứng thẳng, hơi thở cũng trở nên sâu hơn. Cũng như vậy, tâm ta mỗi ngày mang đủ thứ chuyện, có chuyện của hôm qua, chuyện của năm trước, thậm chí chuyện của những người không còn đi cùng mình nữa. Càng giữ càng nặng càng khổ. Mà chỉ một hành động đặt xuống thôi đã có thể thay đổi cả hành trình. Buông xả cũng là một kỹ thuật sống, một sự thực hành cần kiên nhẫn. Trước hết là quan sát xem điều gì đang kéo mình xuống, điều gì khiến tim mình chật chội, và điều gì mình đang ôm quá lâu. Sau đó là chấp nhận rằng mọi thứ đều có tuổi thọ riêng, có lúc đến và có lúc phải rời đi. Cuối cùng là đặt xuống từng chút một, không cần gấp, không cần ép, chỉ cần nhẹ nhàng mở tay ra, rồi bạn sẽ thấy tâm mình sáng hơn và hơi thở cũng rộng hơn. Khi lòng nhẹ, từ bi mới có đất để nảy mầm. Khi không còn bị quá khứ níu chân, trái tim mới đủ tự do để thương yêu đúng cách. Buông xả không làm bạn mất đi điều gì quan trọng, nó chỉ giúp bạn trở về đúng với chính mình, một phiên bản bình an hơn, vững vàng hơn và đủ sức để bước tiếp trên con đường đời đầy đổi thay này. Sau đây, tôi xin mời bạn cùng lắng nghe qua câu chuyện Chiếc ba lô của người lữ khách già. Sau khi nghe xong câu chuyện này, bạn sẽ biết học được rằng nỗi khổ không đến từ quá khứ, mà từ việc ôm giữ quá chặt những gì đã qua. Buông xả không phải mất đi, mà là trả mọi thứ về đúng vị trí của nó, để tâm nhẹ nhàng trở về với chính mình, tìm thấy bình an và tự do nội tâm. Có một người lữ khách già bước đi trên con đường núi quanh co. Sau lưng ông là một chiếc ba lô cũ kỹ, nặng đến mức mỗi bước chân đều in sâu xuống đất, như có đá tảng đè lên. Người ta nhìn ông mà ái ngại, nhưng ông chỉ cười, nói rằng mình đã quen rồi. Một buổi chiều, ông dừng chân trước một ngôi chùa nhỏ nằm lặng giữa rừng thông. Chú Tiểu thấy ông khom lưng quá mức liền hỏi: "Trong ba lô có gì mà nặng vậy?" Ông đáp bằng giọng khàn khàn: "Là những thứ tôi sợ đánh mất, nên phải giữ thật chặt." Nghe vậy, sư thầy bước đến, đưa mắt nhìn chiếc ba lô cũ. Thầy nhẹ nhàng nói: "Con mang theo nhiều như vậy, nhưng con đã mở nó ra lần nào chưa?" Lữ khách lắc đầu: "Chưa bao giờ ạ. Con sợ nếu mở ra, con sẽ phải đối diện với những thứ mà con không muốn buông." Thầy đưa cho ông một tách trà, rồi bảo ông ngồi xuống mở ba lô ra xem. Lữ khách run tay mở khóa, trong đó chỉ toàn là những thứ đã mục nát. Một tấm thư cũ của người đã rời xa, vài vật kỷ niệm đã gãy, một cuốn sổ đầy dòng chữ hối tiếc. Tất cả đều nằm lẫn với bụi đất và mùi ẩm mốc. Ông nhìn chúng mà nước mắt rơi. Hóa ra thứ ông đã mang suốt mấy chục năm nay lại chỉ là những mảnh vụn của quá khứ. Sư thầy đặt tay lên vai ông: "Con tưởng mình giữ lại kỷ niệm, nhưng thật ra con đang giữ lại nỗi khổ." Buông xả không phải là mất đi, mà là trả mọi thứ về đúng vị trí của nó, để con được trở về với chính mình nhẹ nhàng hơn. Lữ khách lặng lẽ gói lại những thứ mục nát, rồi đặt xuống cạnh gốc thông già. Khi đứng dậy, ông bất ngờ nhận ra lưng mình không còn cong nữa, bước chân bỗng nhẹ như chưa từng nặng nề. Ông nhìn lên bầu trời, lần đầu tiên cảm thấy mình đã thật sự thở. Tối hôm đó, trước khi rời chùa, ông nói một câu như tự nhắc chính mình: hóa ra thứ khó buông nhất lại chính là thứ chẳng còn ý nghĩa gì, và chỉ khi đặt nó xuống, con mới tìm lại được con người thật của mình. Và kể từ hôm ấy, người lữ khách già không chỉ bước đi nhẹ hơn, mà còn sống nhẹ hơn, vì ông đã hiểu rằng
Buông xả không phải mất đi, mà là trở về. Chúng ta đã cùng nhau đi qua 4 chương, từ việc nhận ra nỗi buồn không phải kẻ thù, đến hiểu tâm mình, học cách buông xả. Mỗi chương là một nấc thang dẫn bạn ra khỏi bóng tối của riêng mình. Hãy tin rằng bạn hoàn toàn có thể chuyển hóa nỗi buồn, chỉ cần một chút kiên nhẫn, một chút quan sát và một chút yêu thương dành cho chính mình. Giống như sau cơn mưa, mầm cây mọc mạnh hơn, tâm bạn cũng sẽ nảy mầm bình yên và sức sống. Mong rằng mỗi người nghe có thể tìm thấy mái nhà bình yên ngay trong lòng mình, nơi mà không bão giông nào có thể lay động. Nếu những lời này làm lòng bạn ấm thêm một chút, chỉ cần một lần nhấn nút đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa như một hơi thở nhẹ để chúng ta tiếp tục cùng nhau gieo bình an trong tâm hồn. Tôi xin mời bạn thả tim để biết bạn đã nhận được giá trị của bài học, và để biết những ai đã buông được hay không thì bình luận bên dưới nhé. Hãy để tôi có duyên gặp bạn trong những bài giảng tiếp theo.